Hello mọi người. Bây giờ mình đang trên đường đi Köln. Thì do là bây giờ cũng ngoài đường vắng người lắm cho nên là mình mới bỏ khẩu trang ra nha mấy bạn. Chứ tại vì là nếu mà mình vừa nói mà vừa đeo khẩu trang á thì nó sẽ bị đọng nước vô trong kính á, nên hơi khó chịu. Thì mình bỏ khẩu trang ra xí. Khi nào mà tới trạm tàu mà đông người rồi thì mình sẽ đeo khẩu trang vào. Thì bây giờ mình đang trên đường đi Köln. Tiếng Anh đó là Cologne. Thì hôm nay mình sẽ đi lên trên đó để chơi. Tức là mình đang có kế hoạch là làm một cái series video về đi thăm các thành phố khác nhau ở Đức. Thì đây sẽ là video đầu tiên của mình. Bây giờ là khoảng 8 giờ sáng. Thì hôm nay mình sẽ lên trên đó sớm, tại vì mình muốn lên trên đó để tham quan chụp hình luôn á, và quay đi video cho các bạn coi luôn. Rồi trưa mình sẽ ăn trưa ở trên đó. Bây giờ mình đang ở trên đường ra trạm tàu. Hôm nay mình cũng đi với bạn mình nữa. Thì mình sẽ ra trạm tàu để chờ bạn mình. Đó, các bạn vậy thôi. Hôm nay mình định là sẽ đi tham quan một cái nhà thờ. Theo số liệu đo đạc á thì là nhà thờ cao thứ 3 trên thế giới. Bây giờ mình đang đứng ở chỗ qua đường. Theo như mình tìm hiểu thì nhà thờ có cả nhà thờ chính tòa và thánh đường nữa. Và cho nên là mình không có phân biệt rõ lắm là nhà thờ chính tòa với thánh đường như thế nào. Thì bạn nào theo đạo nếu mà rõ thì comment cho mình biết nha. Chỉ xét về nhà thờ chính tòa thôi thì đây là nhà thờ chính tòa cao nhất thế giới. Nó đặt ở Köln. Tên của nó là Cologne Cathedral. Bây giờ mình tới trạm tàu rồi nè, thì mình phải đeo khẩu trang vô nha. Hôm nay tàu bị trễ mấy bạn ơi. Thì trễ cũng phải 20 phút á. Nói chung là trong cái rủi cũng có cái may. Thì do trễ tàu cho nên là mình chụp được mấy tấm hình cũng đẹp lắm để mình post cho mấy bạn coi. Trước mình đi Düsseldorf thì cũng khá là gấp, cho nên là mình không có quay được cho mấy bạn coi xem là ở trên tàu điện ở bên Đức nó như thế nào. Thì lần này cũng khá là rảnh rang. Mình quay nè, như cái tàu này thì nó có 2 tầng, cũng khá là hiện đại nha. Đây là lần đầu tiên mà mình đi tàu 2 tầng ở Đức á. Bây giờ mình ngồi tàu này khoảng 30 phút. Khi mà mình xuống tàu là tới Köln rồi đó. Bước ra khỏi Bahnhof là nhà thờ luôn rồi mấy bạn. Cho nên là mấy bạn nhớ đón xem nha. Gần thấy rồi đó. Sorry các bạn, đang khúc hấp dẫn đúng không? Nhưng mà để mình giới thiệu nhà thờ chút xíu. Tại vì lúc sáng mình vừa đi vừa nói á, thì mình thấy là mình giới thiệu chưa có đủ thông tin lắm về nhà thờ này. Thì bây giờ mình muốn bổ sung thêm. Nhà thờ này theo mình tìm hiểu á, tên của nó là Cologne Cathedral. Như mình đã nói thì nó là nhà thờ chính tòa cao nhất thế giới. Theo đo đạc thì chiều cao của nó khoảng 157 m. Thì các bạn tưởng tượng nó cao cỡ mấy cái tòa nhà Landmark 4 hoặc là Landmark 6 ở gần Landmark 81 trong khu Vinhome ở Bình Thạnh á. Cảm nhận đầu tiên của mình khi tới đây nó là thật sự rất là hoành tráng luôn. Tại vì ở trong trạm tàu mình vừa bước ra thì ngay chỗ đó là cái quảng trường chỗ nhà thờ luôn. Thì khung cảnh cực kỳ hoành tráng luôn. Tại vì nhà thờ nó cao mà nó lớn nữa.
rồi sẽ có một cái bậc thang cao lên. Có một cái sự thật rất là bất ngờ luôn á, là nhà thờ này được hoàn thiện vào năm 1880. Nhưng mà trước đó tiền thân của nhà thờ này là những cái nhà thờ rất là lâu trước đây rồi, thì cái viên gạch đầu tiên mà người ta đặt xuống cái mảnh đất để xây nhà thờ này lên á là nó từ hơn 700 năm trước rồi. Vì vậy là nhà thờ này có giá trị lịch sử rất là cao, cho nên là cũng được UNESCO bảo tồn. Nhưng mà mình hơi tiếc là do bây giờ đang dịch á, cho nên là mình cũng không có tham quan gì được nhiều. Mình chỉ đi được vòng vòng xung quanh rồi chụp ảnh thôi. Thì mình sẽ chèn một số ảnh của mình chụp ở đó cho các bạn xem. Ok, bây giờ mình sẽ không có nói nữa, mình sẽ cho các bạn xem tiếp là cái cảnh mà sau khi mình bước ra khỏi trạm tàu thì mình sẽ thấy một cái quang cảnh như thế nào nha. Các bạn chuẩn bị chưa? Kêu nứt đúng không? Ừ. Ôi lần đầu tiên tôi thấy cái này luôn á. Mình vô đi, mình vô chơi đi, lát hồi quay lại tôi nước. Đây là quán bánh mì Việt Nam ở Köln nè các bạn. Chỉ tên là 1980. Có bánh mì, có bò kho, có nhiều món lắm. Menu mình sẽ chụp cho mấy bạn coi. Và mình chưa ăn thử lần nào, bạn mình dẫn tới đây recommend thì mình sẽ ăn thử hai vị. Một cái là bánh mì classic, một cái là bánh mì pulled beef. Ok, bây giờ thì mình với bạn mình tìm được chỗ ngồi rồi. Thì bây giờ mình sẽ mở bánh mì ra ăn. Lúc nãy mình mua hai vị á, thì bây giờ mình sẽ mở ra ăn xem như thế nào rồi mình sẽ đánh giá cho các bạn nha. Nói chung là cũng dễ thương. Người ta sẽ ở bên này đa số là người ta sử dụng cái túi giấy như này nè. Xong rồi ở trong thì cái bánh mì nó cũng là bằng giấy. Thì lúc nãy mình mua hai vị, một vị là classic, một vị là beef. Mình có nhờ chị chủ quán là cắt đôi mỗi cái ra để bạn mình với mình thì mỗi người sẽ ăn nửa cái mỗi vị khác nhau. Thì bây giờ chắc là mình sẽ ăn, tại vì cũng hơi khó đặt máy quay á, nên là mình sẽ ăn xong rồi về nhà mình kể lại cho mấy bạn là vị nó ok không nha. Mình với bạn mình là đã ăn bánh mì xong rồi, bây giờ đang mua trà sữa. Đây là quán trà sữa Combine. Thì chỗ này chắc cũng hơi khá nổi tiếng, nhiều người xếp hàng chờ. Ok, tí hồi mình mua được rồi mình sẽ quay cho các bạn xem nha. Thì tại vì là mình mua trà sữa xong thì tới giờ lên tàu á, cho nên mình lên tàu luôn chứ cũng không có cà kê được nữa. Thì bây giờ mình sẽ uống thử Combine. Đây là ly trà sữa thứ hai mình uống tại Đức, thì mình sẽ uống xem như thế nào. Nếu mà ngon thì mình sẽ recommend cho mấy bạn. Cơ bản là vị trà sữa cũng là vị trà sữa thanh nha.
Cái này là trà sữa Combine, là signature của cái quán trà sữa đó. Thì nói chung bạn nào thích trà sữa mà kiểu style hơi thanh mát, nếu mà ở Việt Nam mà bạn thích uống công cha thì nên uống thử cái này, tại vì nó thanh và trân châu đen thì cũng da dịu dẻo, nói chung là ngon. Hôm trước mình uống sữa tươi trân châu đường đen của Guangzhou thì vị trà sữa nó cũng thanh, nhưng mà do là sữa tươi á cho nên là nó có vị béo hơn. Thì khẩu vị của mình thì mình thích cái sữa tươi trân châu đường đen hơn. Lần sau mình sẽ thử cái trân châu đường đen của cái Combine này. Còn cái này thì cũng ok, kiểu mình đi đường mà đó, mình ăn uống buổi trưa xong rồi uống cái này giải khát được, ngon. Ok nha. Mình thấy đi Köln rất là thích, tại vì hầu như là tất cả những cái địa điểm quan trọng mà mọi người thường đi tham quan á là đều tập trung xung quanh cái ga tàu hết. Ví dụ như cái nhà thờ này được xây kế bên dòng sông Rhine luôn. Dòng sông Rhine được xem là dòng sông quan trọng nhất đối với lịch sử và văn hóa của châu Âu. Bắc qua con sông Rhine đó cũng kế bên đây luôn, gần nhà thờ lắm. Thì có một cái cây cầu cũng khá là nổi tiếng. Cây cầu đó cũng rất là quan trọng đối với thành phố Köln luôn, tại vì nếu mà mình muốn đi tàu từ những cái thành phố khác thì hầu như là phải đi qua cái cây cầu đó. Nói chung là chuyến đi này của mình khá là thành công vì tất cả mọi thứ đều tốt đẹp. Trà sữa thì ngon, là mình được review trên tàu rồi ha. Còn bánh mì thì cũng ngon luôn. Bánh mì thì mình mua ở một cái tiệm đó là của người Việt Nam bán. Cái vị classic thì do là nó classic cho nên là nó cũng không có gì đặc biệt hết. Còn cái nhân bánh mì bò thì nó sẽ là bò kho mà xé nhỏ ra. Cái này thì mình khá ấn tượng nha, tại vì người ta có cái sốt thì mình không biết cái sốt đó là sốt gì. Nó sệt giống như sốt mayonnaise, nhưng mà cái vị của nó là nó hơi thơm, nó chua nhẹ. Mình ăn cái sốt này với lại cái bò kho nó hợp lắm luôn á. Chắc là do cái vị sốt nó hơi có vị chua nhẹ nên là mình ăn với bò thì mình không có bị ngấy lắm. Nhưng mà có một cái lưu ý của mình là ví dụ như bạn mình thì bạn mình thích ăn cái bánh mì nó giòn hơn. Da bánh mì này nó hơi giòn nhẹ thôi chứ nó không có giòn rụp như là bánh mì Sài Gòn mình ăn. Nhưng mà ví dụ như mình thì mình thích ăn vậy hơn, còn bạn mình thì bạn mình lại thích cái style giòn rụp, cho nên là các bạn nên consider trước khi ăn. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, tại vì mình đang ở Köln chứ không phải ở Sài Gòn, cho nên mình cũng không có nhiều lựa chọn là mình chọn bánh mì giòn hay không giòn. Bây giờ mấy bạn muốn ăn bánh mì ở Köln thì chỉ có chỗ này thôi. Nhưng mà cơ bản là cái ruột nó ngon, cái vỏ thì nó cũng ngon, nhưng mà nó tùy sở thích chứ nó cũng không ngon không dở nha. Chương trình Phát đi đó đi đây đến đây là kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo. Và rất là cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh cho mình và theo dõi mình đến video hôm nay. Nếu mà các bạn thấy thích video này thì hãy like Nếu mà các bạn thấy thích video này thì các bạn nhớ like, share cho mình nha. Còn bạn nào chưa đăng ký thì nhớ ấn nút đăng ký kênh bên dưới, vì mình sẽ trở lại trong nhiều video sắp tới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.